Cảm ơn Keyzone đã cho mình mượn bàn phím để review nhé. Đây là chiếc Bilibili World BVK65. Đây là chiếc bàn phím với chủ đề là Bilibili World. Thì đây là y như là mạng xã hội YouTube nhưng mà độc quyền bên Trung Quốc. Đây là các nhân vật hoạt hình. Mình thì mình không rành lắm nha anh em biết đây là các nhân vật trong phim nào thì có thể comment bên dưới nhé. Layout 65%. Keycap hình như là GDA, suất hiện tại là KTT Macaron Pink. Ok, mình nghe thử sao test nhé.